Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của Tiệp Đoàn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ tới các bạn một kiểu hoa treo tường nữa. Đây là một kiểu hoa treo tường với hình trái tim. Hoa được làm bằng vải nhí. Các bạn xem video của mình thấy hay, hãy tặng mình một like và nhấn đăng ký kênh đón xem những video tiếp theo nhé. Quên chia sẻ để mọi người cùng xem các bạn nhé. Bây giờ mời các bạn cùng đi làm hoa với mình nhé.
cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Đừng quên nhấn nút like, nhấn nút đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo của mình các bạn nhé. Hãy chia sẻ cho mọi người video này để mọi người cùng xem. Và bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.